cái bữa kia là nó bắn đá hơn. Chưa có lên cái đoạn giữa, cái đoạn đầu. Tùy ngày á. Thì chắc tùy ngày. Tùy ngày nó bắn. Để coi đẹp lắm chứ kiếm chứ. Nhưng mà đa số là đoạn cuối là đẹp nhất. Hết rồi. Gần nào gần cuối anh nó bắn liên tục. Mới có 2 phút mà. 3 phút. Không được 7 phút, được có 5 phút à? Được có 5 phút. Nghệ thuật độc nhất vô nhị chỉ có tại Việt Nam với sân khấu nước kỳ lạ và đặc sắc. Đây là bộ môn nghệ thuật đậm đà sắc thái, tâm hồn người Việt. Chỉ một ít phút nữa thôi, show diễn nghệ thuật tối Việt sẽ được diễn ra với màn trình diễn đặc sắc, kết hợp hài hòa giữa truyền thống và hiện đại.